Một ngày của bầu nắm có gì, ok let's go. Mấy này bạn Hạo đi học lại rồi, mình tìm được trường mới cho bạn Hạo rồi. Đánh răng rửa mặt cho bạn Hạo xong thì sẽ cho bạn Hạo đi học và ông ngoại sẽ là người đưa. Đứa lớn đã xong, còn đứa nhỏ thì mình sẽ gửi cho bà ngoại, còn mình với bầu nắm sẽ đi ăn sáng. Nay mình chở bầu nắm đi ăn bò né nha mọi người. Ăn xong thì bầu nắm kêu chở đi cho cái vòng dâu tằm cho một bạn fan. Sẵn đây là cái vòng cuối cùng rồi nên bầu nắm kêu quay clip lại thông báo cho mọi người là hết vòng dâu tằm rồi nha. Giờ là hai đứa đi nè, mà công nhận hai đứa tụi tôi siêng thiệt chứ. Này đi xuống chỗ này thấy lạ quá trời, đường mới làm lại nhà bè, có bạn nào biết chỗ này không? Bầu quay qua cười cho con ghệ nó vui thôi chứ khúc này nắng sức mồ hôi hét. Nói một hồi thì cũng tới chỗ định vị rồi nè, mà công nhận định vị nó định vị chính xác ghê luôn á, nó lệch chắc cỡ cây số à. Cho xong cái vòng dâu tằm thì hai đứa đi về, mình lỡ nói thấy cái bạn đó đẹp quá và đây là kết quả. Mày nhớ hay quá, có số rồi. Sau khi đánh tôi xong thì bầu nắm khát nước nên ghé vào đây mua một ký nho ăn cho đỡ khát. Nho xong hai đứa kiếm chỗ quay video hài cho kênh Funny. Lúc này là tôi đang kêu bầu nắm diễn theo ý của tôi nhưng mà chỉ quay không được, tức quá hai đứa đi về luôn. Ánh mắt hơi đăm chiêu cái đầu không?